Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, Tăng trưởng Thiên Vương đã tự tay hạ thủ Tử Hiền và Thiên Mãn Tinh nhằm biến sức mạnh của bọn họ thành một phần trong sức mạnh của gã. Sau đó, gã giải phóng con người thực sự chính là ám hồn chân chính với Nam Thiên Vô Ảnh Đao tấn công bọn người Đường Tam Tạng. Lúc này, thế lực của hắn đã kinh khủng hơn so với trước gấp nhiều lần khiến cho thầy trò Đường Tam Tạng lo lắng. Nhưng ngay khi hắn chuẩn bị tấn công đòn tiếp theo thì một âm thanh đằng sau vang lên. Mọi người lúc này ngạc nhiên, tưởng đó là một đứa trẻ đi lạc và hình như đã từng gặp. Không ai khác đó chính là Tôn Ngộ Không. Ngay khi xuất hiện hắn đã lên giọng, ngươi đánh ở Thiên Cung chưa đủ à? Ở đây không phải địa bàn thiên giới, ngươi không được huênh hoang. Tăng trưởng Thiên Vương thấy vậy gào ầm lên, vì con nhà ngươi may mắn mà giữ được mạng ở Thiên Cung mà còn muốn dọa bổn vương sao? Đúng là nực cười. Tôn Ngộ Không thấy thế lớn tiền đáp lại, ta chưa bao giờ thu ai đâu, ngoan ngoãn cuốn gói về ám ảnh Thiên Cung đi. Nếu không ta ra tay, hậu quả ngươi sẽ nghiêm trọng đấy. Nghe vậy Nam Thiên Vương vẫn cười đắc chí, nghĩ rằng hắn không thể làm gì được mình rồi gã bắt đầu xuất chiêu, trận chiến lại chính thức bắt đầu. Bằng sức mạnh của cây như ý kim cô bổng trong tay, Tôn Ngộ Không cũng mạnh không kém. Mặc dù hắn chợt nhận ra bên phía đối phương có đao khí, nhưng nó vẫn không là gì so với hắn. Canh một cái, chiếc đao ấy đã bị đánh vỡ làm nhiều mảnh. Rất nhanh, Tôn Ngộ Không với kim cô bổng lại chiếm được ưu thế. Trận chiến giữa hai người vẫn đang diễn ra kịch liệt. Tôn Ngộ Không lại tiếp tục lao về phía Tăng trưởng Thiên Vương và giáng cho gã một đòn mạnh khiến gã đâm thẳng và ngã về phía tường đằng kia. Sau đó, Tôn Ngộ Không tiến về phía Đường Tam Tạng và nói: sư phụ, các sư đệ, khi ta không có mặt ở đây chắc là có nhiều khó khăn lắm phải không? Đừng sợ, ta về đây rồi, tên này cứ giao cho ta đối phó. Lời nói vừa dứt, đám người Đường Tam Tạng vẫn chưa hết thất kinh, không thể tin là Ngộ Không lại có mặt ở đây ngay lúc này. Đường Tam Tạng, Chư Bát Giới hay Ngộ Tĩnh liền vui mừng nói lớn: Ngộ Không sư huynh. Ngộ Không tiếp tục giải thích, ngay sau khi chia cách ở Nam Hải, ta đến âm gian, đi qua cầu âm hồi chuyển thế, khi trở lại thì có hình dáng thế này. Nghe xong ai nấy đều kinh ngạc về chiếc cầu ấy. Đường Tam Tam liền hỏi, đáng nhẽ người bước qua cầu và đến cõi âm sẽ bị xóa sạch dấu vết kiếp trước, nhưng tại sao còn lại? Nhưng điều đó chỉ đúng với người phàm, còn Ngộ Không là Tề Thiên Đại Thánh, được sinh ra từ đá nên sẽ không bị như vậy. Tôn Ngộ Không vô cùng phấn khởi khi được trở lại thế gian gặp lại mọi người. Nhưng nói chuyện chưa được bao lâu thì ở đằng kia lại đùng lên một tiếng. Cứ tưởng Nam Thiên Vương đã bạo trong đống gạch, nhưng gã ta lại vùng dậy kèm theo lời nói: hừ, khỉ con, ngươi ở Thiên Cung đã phá hoại pháp bảo của bổn Thiên Vương, ngươi hôm nay tự sa đầu vào lưới thì ta sẽ giải quyết ngươi cho bằng được. Ngộ Không lúc này cũng ngạc nhiên, nhưng khí thế vẫn tràn đầy và nói: ta không sợ trời, không sợ đất, chẳng lẽ ta phải sợ ngươi sao? Đến đây mà đánh ta. Đến đây là hết tập 17 Tây Hành Kỷ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.